bếp nữa. Cái chừng nó sắp sửa nó bay đi đâu ạ? Thì bay đi xong rồi. Bay đi ra chụp vịt. Thấy không anh thầy? Trước khi nó về là nó đảo một hai vòng. Mà lúc giờ tôi định chụp lúc đó mà bấm nó không nhảy. Tức là nó đảo một hai vòng. Cái đó là hay á. Chứ đâu phải vậy. Canh giờ này mấy giờ? Thì ông Ba nghỉ rồi hả? Nó không bệnh lắm rồi. Nghe ông Trâm ông nói hả? Chứ ông Trâm không? Ông Trâm hả? Nghe ông Trâm nói biết không bệnh.